救命！ Trong sương mù, tôi đang tuần tra, trong khi cầm bộ đàm nói chuyện với đồng nghiệp. Đột nhiên, từ xa, một người đang vẫy tay với tôi. Tôi đang đi lên để kiểm tra hình ảnh bất động sản. Nhưng nghe đồng nghiệp hét qua bộ đàm, đừng đi, đường bên ngoài. Điên thật, ai lại lái xe lúc này chứ? Đó là con gấu đang vẫy tay. Tôi đã nghe nói rồi, một vài con gấu học được cách chào mọi người. Đặc biệt trong thời tiết sương mù này, nhiều người không biết sự thật, cứ tưởng chúng đang cầu cứu. Nhưng đến gần mới phát hiện đó là gấu, chẳng thể chạy thoát, chỉ biết để lại làm mồi cho chúng. Và đúng ngay giờ ăn tối, đài phát thanh vừa đưa tin về vụ gấu nâu trốn thoát. Khu phố chúng tôi gần sát sở thú. Tôi lập tức nổi da gà, giờ phải làm sao đây? Bây giờ bạn hãy từ từ rút lui đi, nhưng đừng quay lưng lại với con thú. Tôi làm theo lời lão Vương, chậm rãi lùi lại phía con gấu. Dù tôi vẫn cố giữ vẻ tự nhiên, nhưng bóng dáng mờ ảo phía trước đang lắc lư. Cánh tay nó vung vẩy và cử động nhanh hơn. Đột nhiên, nó ngừng lắc lư hẳn. Chờ tôi vừa chớp mắt xong, tôi đã kịp lùi lại 2 bước nhỏ. Đồng thời cảm thấy từng đợt lạnh buốt. Một ý nghĩ kinh hoàng lóe lên trong đầu tôi. Nó vừa lắc mình thật mạnh, chắc để đánh lạc hướng tôi. Nó thấy tôi đang cố chạy trốn rồi, nên nó cũng cố gắng lừa tôi. Thậm chí còn chọn đường tránh tầm nhìn của tôi. Tình hình thay đổi đột ngột, tôi vội vàng bật bộ đàm lên. Tôi báo với lão Vương về tình hình, nhưng chưa kịp nói hết câu, qua bộ đàm vang lên tiếng hét chói tai. Chạy mau, đó là giọng lão Vương. Làm tim tôi đập loạn nhịp hẳn. Tôi quay người, lao về phía phòng an ninh. Trên đường chạy, lòng tôi hoảng loạn. Chưa bao giờ tôi cảm thấy bị rượt đuổi thế này. Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng khi tôi vừa đến gần cửa, gió lạnh ùa vào, kèm tiếng huýt sáo rợn người. Tiếng chân gấu cào cấu vang lên, thật kinh khủng. Tôi vội mở cửa, lao thẳng vào trong, rồi đóng sầm cửa lại ngay sau đó. Sau phản ứng nhanh nhạy giữa lúc nguy cấp, tôi bắt đầu cảm thấy kiệt sức. Bên ngoài, tiếng gầm gừ và cào cửa vang lên dữ dội, kèm theo tiếng đập cửa nặng nề liên tục. Sức mạnh kinh hoàng làm căn phòng rung chuyển. May mà tôi đã cúi đầu khi mở cửa, nếu không, đầu tôi chắc chắn vỡ tan. Nhưng nó biết cách đột nhập từ bên ngoài. Nó chọn lối tắt để áp sát từ phía sau. Con gấu này thông minh đến đáng sợ. Tiếng đập cửa kéo dài suốt vài phút. Dường như nó đã nhận ra cửa hợp kim nhôm này nó không mở được. Dần dần, tiếng đập cửa nhỏ lại rồi ngừng. Thật may mắn quá. Lúc này, tôi mới dám bật bộ đàm liên lạc lão Vương. Giờ đến lượt tôi lên tiếng. Cậu vừa nói gì vậy, Chu? Tôi báo rằng mình đã an toàn, rồi kể lại tình huống vừa rồi cho anh ấy. Qua bộ đàm, anh ấy im lặng một lúc. Sau đó thở dài, Tiểu Sở, nhớ kỹ nhé, dù ai gõ cửa tiếp theo, cậu cũng đừng mở. Chuyện gì vậy? Tình hình thế nào? Con gấu đó chắc đã ăn thịt người rồi. Ý anh là gì vậy? Mở cửa là chết đấy à? Đột nhiên, có tiếng gõ cửa vang lên. Qua bộ đàm nghe rõ một lão Vương lại khuyên tôi đừng mở cửa. Mọi âm thanh bỗng im bặt. Tôi do dự, nhưng vẫn chậm rãi tiến lại cửa. Không biết sương mù có che khuất camera không? Màn hình trước mặt tôi chỉ toàn sương mù. Tôi chẳng thấy gì cả, chỉ còn cách nhìn ra ngoài qua lỗ nhòm. Tôi áp mắt vào lỗ nhòm xem thử. Tôi giật mình hoảng hốt. Bên ngoài là một người bị thương. Tôi nhìn kỹ lại lần nữa, hóa ra là ông chủ siêu thị gần đây. Lúc này, ông ấy đang chảy máu. Rõ ràng là ông ấy bị tấn công. Ông ấy đang cầu cứu tôi. Tôi vô thức định mở khóa cửa ra, nhưng nhớ lại lời khuyên của lão Vương, tôi lại chần chừ không dám. Đúng lúc đó, tôi bất ngờ thấy phía sau ông chủ siêu thị có một con gấu đang nó nhìn tôi qua cổ ông ấy, nhưng rồi nhanh chóng rút lui và biến mất. Tôi hoảng sợ tột độ, đứng chết lặng tại chỗ. Đột nhiên, tôi hiểu ra ý đồ của nó. Lúc đó, ông chủ siêu thị ngoài kia đập cửa liên hồi. Tiểu Sở, mau mở cửa ra. Dù ông chủ siêu thị là người tốt, nhưng tôi không dám mạo hiểm. Tôi biết có con gấu đang rình rập ngoài đó. Trong tình huống này, mở cửa cứu ông ấy là chết, nên tôi tiếp tục nhìn qua lỗ nhòm thêm lúc nữa. Một lúc sau, tôi không thấy con gấu đâu nữa. Chẳng lẽ nó đã bỏ đi rồi? Dù sao thì nó đang chơi trò mèo vờn chuột với tôi. Chỉ cần tôi mở cửa nhanh và kéo ông ấy vào, rồi đóng cửa lại thật nhanh, chắc sẽ kịp trước khi nó phát hiện và lao tới. Vậy là cứu được ông ấy. Tôi hít một hơi thật sâu, quan sát bên ngoài qua lỗ nhòm. Một tay nhẹ nhàng đặt lên tay cầm, sẵn sàng mở khóa. Ngay khi tôi định mở cửa ra, đột nhiên, tôi phát hiện điều lạ qua lỗ nhòm. Ông chủ siêu thị vô thức nghiêng người sang phải. Không hay rồi, chẳng lẽ con gấu vòng qua và nấp bên phải rồi? Ôi không, tôi vội khóa cửa lại ngay lập tức. Trong lúc đó, tiếng đập cửa dồn dập, bùm bùm bùm. Tiếng đập cửa kéo dài không ngừng. Đây không còn là sức người nữa. Ông chủ kêu cứu thảm thiết, rồi tiếng nghẹn ngào bật ra từ cổ họng. Tôi không dám nhìn ra ngoài nữa, nhưng cũng đoán được tình cảnh kinh hoàng ấy. Lão Vương vội báo cho tôi qua bộ đàm. Từ phòng giám sát, anh ấy thấy hết mọi chuyện. Cậu đừng tự trách mình nhé. Ông chủ biết con gấu ở gần đó, vẫn cố gắng cầu cứu cậu. Ông ấy đã ích kỷ trước, còn cậu không mở cửa để bảo vệ bản thân. Vậy nên chẳng ai phải xin lỗi ai. Tôi biết anh ấy nói đúng. Bây giờ, tôi chỉ cảm thấy một nỗi sợ hãi tột độ. Lão Vương, anh nói con gấu thông minh hơn à? Đúng vậy. Tôi thấy nó biết kiềm chế cơn đói của mình. Dùng con người để học cách mở cửa nhà chúng ta. Nó còn đoán được tâm lý tôi, lừa tôi mở cửa. Lão Vương thở dài và nói, đó là lý do tôi bảo cậu đừng mở cửa. Không, tôi phải làm gì đó. Chị Vương gọi chị ấy để báo cho toàn bộ chủ sở hữu. Lão Vương nói, thấy tôi vẫn không quên nhiệm vụ của mình. Nhưng anh ấy im lặng một lúc, rồi lại dặn tôi phải cẩn thận với bản thân. Nếu cậu giúp chủ sở hữu khác, nó có thể biết, vậy nó sẽ càng không buông tha cho cậu. Nếu là trước đây, tôi sẽ nghĩ lão Vương đang nói quá lên. Làm sao một con gấu hiểu được internet, hiểu những mối quan hệ logic phức tạp này? Sau chuyện vừa rồi, mọi thứ tôi chứng kiến và nghe thấy đã thay đổi suy nghĩ của tôi. Có lẽ con gấu đã thông minh hơn thật, nhưng tôi không phải là thánh nhân. Từ khi nhận công việc này, dù lương không cao lắm, tôi không muốn thấy người quen chết vô nghĩa, những người quen thuộc chết thảm khốc. Tôi hiểu rằng con gấu có thể đang rình rập đâu đó ngoài kia, đang lắng nghe mọi thứ, nên tôi quyết định nhắn tin cho chị Vương. Nhưng sau vài phút chờ đợi, chị Vương vẫn không hồi âm cho tôi đành phải gọi điện cho chị ấy. Khi chị ấy nhấc máy, tôi vội kể lại tình hình cho chị ấy. Tôi nhắc lại lần nữa, yêu cầu chị ấy mau gửi thông báo. Sau đó tôi gọi cho cảnh sát, tôi giải thích tình hình cho họ. Tôi đã làm hết sức mình. Tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, nhưng chưa kịp bình tĩnh lại hẳn, lão Vương gửi tôi tin nhắn từ nhóm chat.
Tôi vội mở điện thoại ra xem, nhưng thấy nhóm chủ sở hữu đang xôn xao. Chủ nhân 1502 vừa đăng một đoạn trong video đó. Chủ 1502 cầm điện thoại đi quanh khu phố, chỉ thấy toàn sương mù, nhưng chẳng thấy bóng dáng con gấu nâu đâu, cũng không thấy ông chủ siêu thị. Rồi chủ 1502 nhắn thêm, gấu đâu rồi? Nó đâu mất rồi? Lại trò đùa nữa à? Ngay cả gấu cũng bị lôi vào trò này. Tôi xem video mà đầy nghi ngờ. Thật kỳ lạ, vừa rồi chẳng lẽ không có gấu thật? Nhưng chuyện vừa xảy ra là gì? Gấu có trốn đi đâu không? Còn ông chủ siêu thị vừa chết thì sao? Cái quái gì đang xảy ra vậy? Dù chưa nghĩ ra được, nhưng tôi vẫn trả lời trong nhóm, đừng đùa với chuyện này nữa. Mọi người hãy cẩn thận. Hơn nữa, vừa rồi đã có người chết, tôi tận mắt chứng kiến. Và con gấu đã trốn khỏi sở thú. Tin tức gần đây cũng đã đưa tin, rất nhiều chủ sở hữu bất động sản cũng lên tiếng ủng hộ tôi. Nhưng ngay sau đó, 1502 gửi một đường link, rồi lại nhắn thêm một tin. Đây là bản tin mới nhất vừa cập nhật. Trong đó nói rõ ràng con gấu trốn khỏi sở thú đã bị bắt lại ngoài trời cách đây 1 giờ. Hơn nữa, nó nặng 7 cân và không hại người. Nên tôi nói thật, bên quản lý tài sản đừng bày trò này suốt ngày. Nội dung kịch bản thế này, tôi muốn làm tới nơi, thể hiện sự hiện diện giữa chủ sở hữu chúng tôi. Có thời gian rảnh này, sao không giảm phí quản lý? Dịch vụ tốt hơn đi. Lời anh ta gây ra một làn sóng tranh cãi. Nhiều chủ sở hữu bắt đầu chất vấn tôi. Những người ủng hộ tôi trước đó cũng đổi ý, bảo tôi đưa ảnh bằng chứng để làm rõ mọi chuyện. Chuyện này khiến tôi cũng bắt đầu nghi ngờ chính mình. Chẳng lẽ chuyện vừa rồi chỉ là ảo giác sao? Nghĩ đến đây, tôi không tin nổi. Phải ra ngoài kiểm tra ngay bây giờ. Dù con gấu đó có thật sự thông minh, biết kéo người đi và giấu họ đi, nhưng vết máu trên mặt đất, tôi không tin nó dọn sạch được. Chỉ cần tìm thấy máu là tôi có thể chứng minh mình đúng. Thế là tôi cầm đèn pin, tiến ra cửa, vừa đặt tay lên tay nắm cửa. Bộ đàm đột nhiên vang lên, "Tiểu Sở, đừng ngu ngốc mà mở cửa ra, chủ nhân 1502 có vấn đề." Nghe vậy, tôi lập tức buông tay nắm cửa. Lúc này, tay nắm cửa rung lên bần bật, tôi nhìn qua lỗ nhòm, toát mồ hôi lạnh toàn thân. Lại thấy con gấu kia xuất hiện, không biết từ bao giờ nó đã đứng đó, mà bàn tay thô ráp của nó giờ đang học. Ông chủ siêu thị dùng khớp ngón tay vặn tay nắm cửa. Tôi sốc đến run người, giọng tôi run rẩy vài phần. "Lão Vương, 1502 có vấn đề gì vậy? Con gấu đó được nuôi ở 1502. Dù tôi đã chuẩn bị tinh thần một chút, nhưng vẫn bị lời Lão Vương làm cho sững sờ. Chả trách con gấu đó không hành động như một con gấu bình thường. Đặc biệt là cái cách nó hiểu tâm lý và biết suy nghĩ. Không phải con gấu nâu du lịch lâu năm, ăn uống bình thường có thể làm được. Không đúng lắm, dù chủ 1502 có bí mật nuôi một con gấu, nhưng một con gấu to lớn thế, bình thường đi lại sẽ rất ồn ào. Theo lý thuyết, tầng 14 không thể không nghe thấy. Sao chưa từng ai phàn nàn gì? Cậu đến trước chưa rõ về tầng cao nhất 1502. Mỗi tầng trên cùng có một cát xếp rộng, diện tích không nhỏ chút nào. Nếu nuôi gấu trên các xếp đó, với khoảng cách giữa các tầng, cộng thêm lớp cách âm đầy đủ, về cơ bản là có thể giấu kín được. Được rồi, nhưng nuôi động vật nguy hiểm thế này, luật pháp đâu cho phép đâu. Chủ nhân này trước đây làm sao đưa gấu về nhà được? Tôi cũng không rõ, tôi cũng vậy, vì khi tuần tra tòa nhà 1502 ở tầng người thấy mùi tanh của gấu mới đoán ra. Sự thật ra sao, tôi còn phải đi hỏi. Trong lúc này, cậu cứ ở yên trong nhà, đừng mở cửa ra nhé. Nghe Lão Vương nói vậy, dù tôi thấy có gì đó không ổn, tôi luôn cảm thấy Lão Vương phản ứng quá nhanh. Như thể anh ấy đã biết 1502 có vấn đề. Tôi cũng chẳng hỏi thêm. Một lát sau, bộ đàm không kêu nữa, nhóm chủ sở hữu lại ồn ào không ngớt. Tôi vội mở ra xem ngay, hóa ra Lão Vương đã lên tiếng trong đó. Nó đã bắt được kẻ tung tin đồn. Chính 1502 còn đăng một video ngắn. Chủ 1502 trong video khóc lóc thảm thiết, không ngừng cúi đầu trước camera. Nước mắt giàn giụa xin mọi người tha thứ vì lỗi của tôi. Tôi không nên nói dối mọi người. Con gấu đó là do tôi nuôi. Chiều nay khi cho nó ăn, tôi sơ suất để nó chạy thoát ra ngoài. Tôi sợ bị mọi người phát hiện nên dùng ảnh năm ngoái để đối phó. Nhưng tôi đã tìm thấy nó. Nó rất ngoan ngoãn, mọi người đừng hoảng sợ nhé. Nghe anh ta nói vậy, nhiều chủ sở hữu trong nhóm mắng nhiếc một lúc, lên án 1502 vì nuôi thú nguy hiểm trong khu phố, gây nguy hiểm cho toàn thể chủ sở hữu. Có người còn muốn báo cảnh sát, nói là sẽ kiện anh ta, nhưng cũng có vài chủ sở hữu lại quay sang chỉ trích bên quản lý tài sản. Làm sao con gấu này lẻn vào khu phố được? Người giữ cửa tài sản, an ninh và camera đều mù mắt hết à? Câu nói này khiến mọi người sôi sục ngay lập tức. Những người ghét quản lý tài sản lập tức đòi kiện chúng tôi tới cùng. Thành thật mà nói, tôi cũng đang tự hỏi. Lúc này, Lão Vương lên tiếng kêu mọi người bình tĩnh. Quản lý tài sản sẽ điều tra rõ chuyện này, cho mọi người một câu trả lời thỏa đáng. Ưu tiên hàng đầu, giải quyết vấn đề gấu càng sớm càng tốt, để mọi người ra vào bình an. Sau đó, Lão Vương gửi thêm một video cho thấy 1502 đang tìm gấu trong khu vực. Tôi thở phào, con gấu này nuôi lâu thế rồi, chắc sẽ nghe lời và được đưa về. Cuộc khủng hoảng sắp kết thúc rồi. Không lâu sau, tôi đột nhiên nghe tiếng bước chân ngoài cửa. Tôi bịt tai, cố nghe rõ âm thanh bên ngoài. Chắc chắn rồi, tôi nghe thấy tiếng lật đật. Với âm thanh ăn dần đi xa, phòng tôi không có cửa sổ nhìn ra cửa chính, không biết tình hình ngoài đó ra sao, nên tôi mở nhóm chủ sở hữu để xem tiếp. Lão Vương lại gửi một đoạn video, một người và một con gấu đang ôm nhau. Con quái vật khổng lồ đó giờ cọ cổ chủ nhân, trông vừa dễ thương vừa ngốc nghếch, khác hẳn với dáng vẻ ăn thịt một sinh vật hung dữ như vậy, cũng có lúc ngoan ngoãn đến thế này. Cảm xúc đúng là kỳ diệu. Lúc này, tiếng gõ cửa bỗng vang lên. Tôi kìm lại cảm xúc của mình. Chắc là Lão Vương đến tìm tôi, nhưng để chắc chắn, tôi vẫn cảnh giác. Tôi cúi xuống nhìn qua lỗ nhòm trước tiên. Một đôi mắt nâu đang nhìn tôi. Có phải Lão Vương không nhỉ? Dù khả năng cao là đúng, nhưng tối nay đã khiến tôi căng thẳng quá mức. Lúc này, giọng Lão Vương ngoài cửa vang lên. Dù giọng nói quen thuộc đến vậy, nhưng tôi vẫn lùi lại vài bước. Lão Vương thường nói chuyện nhẹ nhàng, chẳng bao giờ ra lệnh kiểu này. Nhưng nếu không phải người, sao nói được? Chẳng lẽ tôi đang nghi quá rồi? Tôi cầm bộ đàm thử hỏi Lão Vương.
nhưng giọng tôi lại vọng ra ngoài. Mở cửa đi. Giọng điệu gần giống hệt vừa nãy, như thể lặp lại từ một cái máy. Tôi sợ đến mức tim suýt ngừng đập. Mở cửa ra. Là tôi đây, mở cửa đi. Giọng tôi bắt đầu run lên vì hoảng loạn, rồi dần dần biến thành tiếng tạp âm, càng lúc càng giống. Tôi nhận ra ngay lập tức, con gấu đó khôn hơn sau khi bộ đàm không còn dùng được nữa. Tôi vội lấy điện thoại, gọi Lão Vương. Cầm điện thoại lên xem, tôi đứng sững tại chỗ. Tôi đã bị loại khỏi nhóm chủ sở hữu. Uy chắc của Lão Vương cũng tôi nghĩ đến chị Vương ngay, bảo chị ấy thêm tôi lại nhóm, nhưng lời chị ấy khiến tôi lạnh người. Nhóm hiện tại không phải do tôi lập. Trước đây, quản lý và chủ sở hữu từng mâu thuẫn vì vấn đề rò rỉ nước. Sau đó, có người tên Thịnh Hành đã lập riêng nhóm lớn hiện tại này, nên giờ tôi cũng bị đá khỏi nhóm. Lúc này, tiếng gõ cửa bỗng nhiên dừng lại. Rồi tôi nghe thấy tiếng còi ngoài cửa. Tôi nhìn qua lỗ nhòm lần nữa, thấy một người và một gấu đi về phía toa 13. Chẳng lẽ Lão Vương đã bị giết rồi? Vừa nãy là 1502 dùng bộ đàm của Lão Vương dụ tôi ra. Được rồi, người trong cuộc như tôi cũng bị loại, nhưng thấy tôi không mắc lừa, nên họ đá cả tôi và chị Vương khỏi nhóm. Hiện tại, nhóm không còn ai từ quản lý tài sản, chỉ cần anh ta cầm điện thoại Lão Vương nói trong nhóm rằng con gấu đã bị khống chế, thì chẳng ai nghi ngờ nữa. Về vấn đề con gấu, có thể dùng điện thoại của Lão Vương để lừa hầu hết các chủ sở hữu. Khoảnh khắc đó, tôi chợt nhớ đến người đàn ông tên Thịnh Hành. Hình như chính là lần đó, vợ con không chạy ra ngoài kịp, công việc kinh doanh bị hổ thiêu rụi ở nhà. Nghĩ kỹ lại xem, nhà anh ta có 2 căn hộ chuyển nhượng, một trong số đó chính là 1502 này. Chủ 1502 là Thịnh Hành. Dù không rõ sao anh ta nuôi gấu để hại người, nhưng tôi không thể để Lão Vương hy sinh vô ích, càng không thể để các chủ sở hữu này chết. Tôi lặng lẽ mở cửa ra, sau khi chắc chắn bên ngoài tạm an toàn, tôi lại nhìn quanh bốn phía. Lúc này, sương mù đã tan đi nhiều, chỉ là khu phố vẫn yên ắng lạ thường, nhưng có rất nhiều đèn sáng ở các tầng xung quanh, ánh sáng lấp lánh. Nếu không có những chuyện kinh hoàng xảy ra, đêm nay vẫn ấm áp như mọi đêm. Nhưng ngay lúc này, một ông cửa sổ kính nhuộm đỏ như máu khi ánh sáng trong phòng tạo nên một khung cảnh đỏ kỳ lạ. Nó kéo tôi về với thực tại. Đó là nhà của chủ nhân căn 201 toa 13. Ngay khoảnh khắc này, đột nhiên, tôi thấy một bàn tay thò ra từ cửa sổ. Chủ nhân căn 201 vươn tay ra ngoài và hét lên cầu cứu. Tôi định lao ra cứu người ngay lập tức. Đột nhiên, tôi thấy bóng dáng chủ nhân căn 201, một con gấu đen khổng lồ tiến đến gần. Một linh cảm xấu chợt đến. Tôi thấy con gấu đen khổng lồ quay về phía ánh sáng đỏ. Tôi nhắm mắt, không dám nhìn thẳng vào cảnh đó. Bản năng mách bảo tôi phải quay về trạm an ninh ngay lập tức. Nhưng tôi vẫn quyết định hành động. Tôi ngẩng đầu, vẫy tay và hét lớn khắp tòa nhà. Có gấu trong tòa nhà, chủ nhân căn 201, toa 13 đã bị gấu ăn thịt. Mọi người nhớ đừng mở cửa. Đừng mở cửa, đừng mở cửa. Tôi hét lên. Cửa kính khu phố đều cách âm tốt, lại thêm sương mù dày đặc, hầu hết mọi người đều đóng kín cửa sổ. Tiếng hét của tôi khó lọt vào trong, nhưng vẫn có vài người đứng ở cửa sổ. Thấy tôi đang vẫy tay, họ chủ động mở cửa sổ và nghe thấy tiếng hét của tôi. Ngay lập tức, tiếng la hét vang lên từ các căn hộ. Chắc họ đã thấy cảnh tượng ở cửa số 201, cảnh máu me kinh hoàng ở cửa sổ. Những hàng xóm gần đó, chắc chắn họ thấy thi thể chủ nhân bị gấu cắn nát. Ôi, tôi thấy mọi người đã nghe thấy. Tôi định quay đi. Bỗng nhiên tôi nghĩ đến một chuyện. Tôi nhìn lên trên và thấy lúc này cửa số 201 tối đen như mực. Rồi một giọng nói vang lên từ bộ đàm. Con gấu của tôi đã để ý đến anh từ lâu. Tôi đã dạy nó rằng bảo vệ mặc đồng phục là món ăn ngon, nên nó rất muốn nếm thử mùi vị của anh. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi lùi lại phía sau, nhưng va phải lớp da dày của con gấu. Nước dãi của nó làm ướt tóc tôi. Mở cửa đi. Nó dùng giọng của Lão Vương, nói với giọng điệu bình tĩnh đến lạ lùng. Tôi lập tức cảm thấy toàn thân cứng đờ. Ngạc nhiên là tôi vẫn thở bình thường. Tôi quay đầu lại và thấy cảnh tượng mà tôi sẽ nhớ mãi. Một cảnh tượng ám ảnh. Tôi thấy mặt con gấu vẫn đầy máu tươi, nhưng vẻ mặt của nó càng lúc càng giống người. May mắn là tôi kịp phản ứng. Miệng của nó đầy máu và mùi tanh, lao thẳng về phía đầu tôi. Giờ thì không chạy được đâu. Đột nhiên, con gấu dừng lại, tiếng la hét vang lên xung quanh, nhưng với những tiếng động liên tục làm cho nó phân tâm. Nó nhìn chằm chằm vào hướng có tiếng súng. Đôi mắt sâu thẳm của nó rõ ràng không còn là con thú ngu ngốc, nó phức tạp như con người. Nếu lúc này nó vẫn là con gấu bình thường, nó sẽ không quan tâm, nó sẽ xé nát tôi trước. Nhưng nó quyết định không ăn thịt tôi, rồi nhanh chóng chạy về phía có vật che chắn. Khi nó bỏ đi, một nhóm người xuất hiện từ phía sau tòa nhà, dẫn đầu là ông Lưu, nhà phát triển, đang vội vàng đuổi theo. Ông ta ra lệnh, những người cầm súng gây mê cũng nhanh chóng tiến lên, đuổi theo hướng con gấu chạy trốn. Rồi ông ta ngước lên nhìn và vẫy tay với tôi. Người bảo vệ đó đến gặp tôi. Không biết, anh ta nói đang tìm chủ nhân căn 1500. Chắc anh ta đang ở với chị Vương. Tôi đã nghe chuyện xảy ra trong khu phố, nên tôi đã thuê người đến bắt con gấu. Hiện tại, anh ta đang quản lý một tòa nhà mới gần đây đang chuẩn bị mở bán. Nếu khu phố này có gấu và gây ra nhiều cái chết, thì số tiền đầu tư của anh ta sẽ mất trắng, và phải giải quyết trước khi cảnh sát đến. Giải quyết sớm nhất có thể. Dù tôi không thích ông Lưu, nhưng lúc này, lợi ích của tôi và ông ấy. Cảnh tượng bên trong căn 201 thật kinh hoàng. Có lẽ tôi sẽ nhớ mãi cảnh này. Một bóng tối ám ảnh, chủ nhân căn 1502 đã biến mất từ lâu. Anh ta đã bỏ trốn. Tôi đề nghị đến phòng giám sát kiểm tra một chút, tìm dấu vết anh ta rời khỏi, nhưng thấy ông Lưu không vội vàng. Ông ta đang nói chuyện với đội bắt gấu qua bộ đàm, vừa bình tĩnh kiểm tra căn 201, còn hỏi tôi có muốn xem không. Tôi lắc đầu từ chối. Trong môi trường này, tôi không dám ở lại. Tôi đang ở bên cạnh khi ông ta rất bình tĩnh. Lão Vương dẫn chủ nhân 1502 vào. Lão Vương không chết và đã bắt được chủ nhân 1502. Chuyện gì đã xảy ra? Lão Vương nhìn tôi một cái, ánh mắt anh ta có phần bối rối, nhưng chỉ trong chốc lát, rồi nhanh chóng quay sang ông Lưu. Người này là của ông, tôi đã làm hết những gì ông bảo tôi làm. Ông có thể trả phần còn lại không? Nghe đến từ số dư, tôi không thể không nhìn chằm chằm vào Lão Vương. Anh ta còn giấu tôi bao nhiêu chuyện nữa.
Tôi sẽ gặp lại anh ấy khi anh ấy còn sống. Trong lòng tôi không giấu được sự phấn khích, nhưng giờ tôi cảm thấy như bị dội gáo nước lạnh. Ông Lưu thản nhiên nhìn lão Vương, trong mắt đầy khinh thường, tiếp tục cầm ly rượu. Lão Vương có chút xấu hổ. Chủ nhân 1502 đang cười nhạo, thằng ngốc. Anh không thể tin lời kẻ gian ác này và làm việc cho hắn. Anh không biết hắn còn nợ nhiều dự án sao? Tiền à, và cả khoản dư nhỏ của anh. Thật là ngu ngốc. Lão Vương như không nghe thấy lời châm biếm của chủ nhân 1502. Anh ta dùng băng dính bịt miệng chủ nhân 1502. Chẳng bao lâu, bộ đàm của ông Lưu lại kêu lên: "Ông Lưu, gấu xám đã bị bắt rồi." Ông Lưu lộ vẻ đắc ý, nói vào bộ đàm: "Mọi người đợi tôi ở bãi đỗ xe." Nói xong, ông ta tắt bộ đàm, đứng dậy, nói với tôi và lão Vương: "Các anh cũng đi theo." Hình như ông ta cố tình không trả lời lão Vương để giữ lại một chiêu. Chắc ông ta biết con gấu đã thông minh hơn, để đề phòng bất trắc, đặc biệt giữ lại tôi và lão Vương để khống chế chủ nhân 1502, dùng làm con tin đe dọa con gấu. Nhưng tôi nghĩ đó là một sai lầm. Có rất nhiều người, rất nhiều súng gây mê, chưa nói đến con gấu hàng trăm cân, ngay cả voi hàng tấn cũng có thể khống chế. Trên đường, tôi không kìm được mà trách lão Vương, mắng anh ta vì đã giấu. Lão Vương xin lỗi tôi, nhưng chỉ trả lời một phần câu hỏi của tôi. Ở cân 1502, tôi suýt bị đánh chết. Nhưng may mắn là tôi sống sót, và chủ nhân 1502 không muốn vứt xác, ném tôi vào lồng gấu, nên tôi may mắn sống sót. Chuyện này thực sự liên quan đến chủ nhân cân 1502. Tôi muốn hỏi thêm, nhưng sao lão Vương lại im lặng không trả lời, và chủ nhân 1502 cũng bị bịt miệng, chỉ có thể rên rỉ trong hoảng loạn. Về phần ông Lưu, ông ta đã đợi bộ đàm suốt thời gian qua, không có thời gian để nói chuyện với tôi. Kiên trì. Lão Vương vỗ vào vai tôi: "Hãy bình tĩnh và lắng nghe, lát nữa anh sẽ hiểu hết." Tôi đang nghĩ về ý nghĩa của câu này. Thang máy đã xuống tầng hầm, chúng tôi vừa ra khỏi thang máy, nhìn thấy phía xa, một người đàn ông to lớn trong đội săn gấu xuất hiện, vẫy tay với chúng tôi từ xa. Đột nhiên, tôi cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng lại không nói được. Lão Vương bất ngờ nắm tay tôi và dừng lại. Tôi nhìn anh ta, thấy ánh mắt lão Vương lạnh lẽo. Tôi nhớ ra rồi, động tác người đàn ông to lớn vừa vẫy tay cũng giống như tôi thấy ngoài trạm an ninh. Động tác của con gấu hoàn toàn giống hệt. Chẳng lẽ không phải đội săn gấu đã thắng, mà là con gấu đã ăn thịt đội bắt gấu? Nhưng lão Vương biết đó là gấu, tại sao chỉ giữ tôi lại? Vậy ông Lưu mới là kẻ đứng sau anh ta. Ông Lưu chỉ tập trung vào người ông ta thuê. Khi đến gần, tôi run lên như bị điện giật. Chỉ thấy người đàn ông to lớn đã ngã xuống đất, và bàn chân gấu đứng trước mặt ông Lưu. Con gấu đẫm máu đỏ tươi. Lúc này, tôi toát mồ hôi lạnh. Ông Lưu hoảng sợ quay người bỏ chạy, nhưng bị con gấu đen giữ chặt. Lão Vương đứng đó làm gì? Hành động đi, con thú này biết anh có thứ để khống chế nó. Anh làm nó sợ. Nó không dám ăn tôi. Nhanh lên nào. Thấy ông Lưu cầu cứu, lão Vương thực sự mỉm cười, cười đến mức khiến tôi lạnh sống lưng. Lão Vương chậm rãi bước đến trước mặt ông Lưu. Không biết ông còn nhớ không? Một người tên là Trần Lâm. Ông Lưu, tổng quản trị Trần Lâm. Lại, ông ta run rẩy giơ tay lên, chỉ vào lão Vương: "Là anh đã rất vất vả để sắp xếp ngày hôm nay. Quản lý Trần nào có thể so sánh với anh? Ông Lưu, năm đó ông đã che giấu sự thật, không lại thuê người giết tôi và ông giờ chẳng còn gì để mất. Tôi thua, anh thắng, được chưa? Anh thả tôi sẽ trả gấp đôi, 30 lần, 20 lần, bao nhiêu cũng được." Ông Lưu, quý nhân như ông hay quên lắm. Dường như ông quên vụ tai nạn xe ông gây ra. Vợ tôi đã chết khi cô ấy đang mang thai. Đồng tử ông Lưu có rút lại, mặt ông ta đột nhiên hét lên thê thế. Hóa ra hôm nay tất cả đều do anh dựng lên để hại tôi. Ha ha ha. Nhưng chưa kịp dứt tiếng cười, cổ ông ta bị con gấu phía sau xé toạc. Ông ta vùng vẫy không ngừng, nhưng chỉ khiến máu phun ra từ miệng càng dữ dội. Khục khục, toàn bộ tầng hầm vang lên tiếng vọng kinh hoàng. Tôi nhất thời đứng không vững, nhưng trong lòng còn kinh hãi hơn là thân phận người bên cạnh và những gì họ nói về khu phố. Bên ngoài, quản lý khu Chu Truyền luôn làm ăn tệ hại. Khi xảy ra hỏa hoạn, đường xe cứu hỏa bị chiếm, sau đó dẫn đến thảm kịch nổi tiếng. Gia đình bị thiêu chết trong đám cháy đó. Có tin đồn tài sản cũ do Trần Lâm quản lý tan rã. Anh ta cũng bị truy nã khi bỏ trốn vì chống cự bắt giữ, bị tai nạn, hại chết vợ. Đêm nay tôi mới biết sự thật hoàn toàn ngược lại. Nhớ trước đây có một người bảo vệ làm việc ở khu tài sản cũ, khi trò chuyện từng nhắc xe cứu hỏa bị chiếm đường ở khu tài sản cũ, nhưng xe chiếm đường là của ông Lưu. Ông ta không nghe máy, dẫn đến bi kịch xảy ra. Lúc đó tôi tưởng anh ta nói đùa. Lúc này, ông Lưu mở miệng hỏi quản lý Trần: "Xong rồi, anh có thể thả tôi ra không?" Lão vừa nghe vậy, mặt lộ vẻ kỳ lạ, thả dây trói anh ta ra, vỗ vai anh ta và nói một câu khiến tôi lạnh người: "Bị ảnh hưởng bởi ông Lưu, đi nhốt con gấu trở lại lồng đi." Tôi nhìn chằm chằm vào mặt lão Vương. Một sự thôi thúc mạnh mẽ muốn chạy trốn kích thích adrenaline trong tôi. Trước đây trong nhóm có người hỏi một câu: "Gấu rất nguy hiểm, làm sao qua được an ninh khu phố để lên tầng trên cùng của tòa 15?" Hóa ra lão Vương đã sắp đặt bên trong. Đồng thời tôi hiểu chẳng có chuyện giả chết, mà hai người họ vốn đang diễn kịch. Một người phụ trách bên ngoài, dẫn dắt tình hình trở nên hỗn loạn. Một người chờ thời cơ thích hợp bên trong, thông qua giao dịch đẩy ông Lưu vào bẫy, cuối cùng khiến ông Lưu bị gấu ăn sống. Cả hai người, một vì ông Lưu đỗ xe bừa bãi, hại chết gia đình; một người vì trả thù ông Lưu, mất vợ đang mang thai, hủy hoại cả cuộc đời. Cũng có lý do để làm vậy. Chỉ là lúc này, tôi đã sợ hãi tột độ. Là người biết mọi chuyện, tôi không biết liệu mình có bị giết không. Nhưng lão Vương dường như thấy tôi lo lắng. Anh ta thật lòng an ủi tôi yên tâm. "Anh đã tốt với tôi sẽ không giết anh." Anh ta nói ân tình này là ngày anh ta ngất xỉu. Khi tôi đưa anh ta về nhà, tìm thấy thuốc trong bồn tắm của anh ta, ngâm một thi thể phụ nữ. Sau đó anh ta nói đó là vợ anh ta. Anh ta không nỡ rời xa vợ, nên chọn cách ngâm như vậy, để luôn có thể nhìn thấy cô ấy. Lúc đó tôi rất cảm động vì tình yêu của anh ta, nên không chọn báo cảnh sát. Anh ta nói đó như cứu mạng anh ta. Tôi không biết thật hay giả. Lúc này, con gấu đen đầy máu ngẩng đầu lên. Trên mặt đất, xác ông Lưu bị xé tan tành như của bóng xẹp. Lão Vương vuốt ve đầu con gấu không ngừng, mỉm cười. Con gấu đứng trước mặt anh ta,
vẫn ngoan ngoãn và đáng tin, dù toàn thân dính đầy máu. Đi thôi, Sở Nam, kết thúc rồi, sếp. Thang máy từ ga đến ra lên khu dân cư không xa. Tôi thở dài, năm mùi vị lẫn lộn trong lòng, nhưng cũng vội vàng rời khỏi nơi kinh hoàng này. Với những âm thanh quen thuộc, tôi không thể không dừng lại một giây tại chỗ. Tôi nhận ra mục tiêu không phải là tôi, sợ hãi quay đầu lại. Thấy Lão Vương bị gấu cắn đứt đầu, mà tôi trắng bệch. Con gấu này điên rồi sao? Lão Vương là chủ của nó, chẳng phải nó luôn rất ngoan ngoãn sao? Chẳng lẽ tất cả là giả vờ? Giờ nó đã có trí thông minh của con người, không còn nhớ tình cảm quá khứ, nên giữ chút lý trí đi chứ. Sao lại càng ngày càng điên loạn? Tí thức tự bảo vệ, thúc giục tôi chạy đến nơi an toàn. Chờ tôi ổn định, tôi đã ở trong thang máy. Tôi không thể ngừng cúi xuống nôn mửa. Chờ một chút. Một khoảnh khắc tỉnh táo của đầu óc khiến tôi nhận ra một vấn đề kinh hoàng. Lão Vương đâu? Tôi vội ngẩng đầu lên. Lúc này mới thấy Lão Vương ngoài thang máy, quay lưng về phía tôi, đi về phía con gấu. Lão Vương, quản lý Trần, đi thôi. Con gấu đó mất kiểm soát rồi. Dù giờ đây Lão Vương với tôi không còn là bạn thân như trước, mà là kẻ giữ bí mật kinh hoàng, nhưng tôi vẫn muốn anh ta sống sót. Anh ta quay mặt lại, trên mặt hiện lên nụ cười quỷ dị và phấn khích, như thể anh ta đã biết hết mọi chuyện. Con gấu đã ăn thịt kẻ cuối cùng rồi. Thành Sở Nam, máu của nó có thể cứu vợ tôi đã chết, và đứa con trong bụng cô ấy. Cửa thang máy từ từ khép lại, bắt đầu đi lên tầng. Nhịp tim tôi không thể ổn định trong thời gian dài. Bên ngoài vẫn vang lên tiếng còi báo động. Cảnh sát đang đến. Nhận được tin báo, họ lập đội đặc nhiệm để tiêu diệt con gấu đó. Nhưng khi họ đục sát tầng hầm, tất cả chỉ thấy những thi thể bị gấu cắn chết, không có người sống nào khác. Trong đống xác cũng không thấy Lão Vương. Chuyện này đặc biệt dùng camera ra khu phố để kiểm tra tầng hầm, nhưng tất cả camera đã ngắt từ lâu. Mọi thứ xảy ra trong tòa nhà lớn đó hầu như không được ghi lại. Về người đàn ông này cũng biến mất không dấu vết. Nhưng trong khu phố, hơn 10 người đã chết. Làm dự án chưa mở bán của nhà phát triển bị ảnh hưởng nghiêm trọng, nhưng chuyện này không liên quan đến tôi. Tôi vẫn ở trong phòng an ninh. Thỉnh thoảng tôi nhắn tin cho Lão Vương qua WeChat, đôi khi nói vài câu qua bộ đàm. Tất nhiên, tôi biết tất cả đều vô ích. Một số sự thật chắc chắn sẽ không bao giờ tìm ra. Cho đến một ngày, một lần nữa, khu phố lớn, con đường bên ngoài bị chặn vì sương mù quá dày. Tôi và đồng nghiệp mới trò chuyện qua bộ đàm. Có lẽ là linh cảm, tôi cũng kể anh ấy một chút về chuyện kinh hoàng đêm đó. Nhưng đang nói, đồng nghiệp mới đột nhiên hỏi tôi một câu lạ. Nếu là anh muốn ai sống sót? Tôi không ngờ anh ta lại hỏi vậy, nên kiên quyết đáp, dĩ nhiên là Lão Vương. Ai lại muốn con gấu còn sống chứ? Gấu tinh thật đáng sợ, nhưng nó ăn thịt người chẳng phải do người sắp đặt sao? Tất cả có thể đổ lỗi cho gấu không? Nó ngu ngốc, nhưng cũng chỉ để làm hài lòng cha nó, đúng không? Tôi liên tục đổi lại, cũng không hiểu sao tôi thấy cảm giác quen thuộc. Rồi tôi nhìn lên phía xa, thấy đồng nghiệp mới đang tiến đến đây, nói chuyện với tôi từ xa. Lại là ngày sương mù dày đặc. Tôi nhất thời không phân biệt được bóng dáng mơ hồ kia là người hay gấu. Trong phút chốc, tim tôi như rơi xuống vực. Xin hỏi, tại sao gấu lại ăn người nó gọi là cha? Nỗi sợ không thay đổi bản chất. Thanh Tinh vẫn là một con thú tàn nhẫn. Nếu anh tỉnh ngộ, nhận ra mình bị cha lợi dụng, và cha anh dùng kim tiêm đâm vào da thịt anh để làm anh tê liệt, lấy mất của anh cho người khác dùng, anh sẽ làm gì? Kháng cự hay chấp nhận? Lúc đó tôi bị hỏi khó. Tin tức gần đây cũng được phát sóng, vì công ty phá sản, nhà và tài sản của ông Lưu bị bán đấu giá. Cũng lộ ra một bài báo nói ông ta thường thiền định ở nhà và tìm kiếm thuật trường sinh. Có người trong ngành phân tích bình luận, lần đó ông ta đỗ xe trên lối cứu hỏa, không nghe điện thoại vì ông ta đang mải mê tu luyện. Lời cuối Lão Vương nói với tôi ngoài thang máy là anh ta muốn lấy mật gốc của con gấu Thành Tinh, thứ mà giờ gọi là can đảm để lấy. Tôi nghĩ trước đây anh ta đã dùng mật thô này để làm giao dịch, dụ ông Lưu đích thân đến bắt gấu và rơi vào bẫy. Cũng nghĩ đến chủ nhân căn 1502, cuối cùng dùng cảm xúc động vật để đánh lừa anh ta, dùng chính mật của nó. Nhưng nghe đồng nghiệp mới kể lại, tôi có lẽ đã đoán được kết cục của Lão Vương. Cuối cùng anh ta bảo tôi lên thang máy. Anh muốn đi lấy gì? Mật gấu. Cha anh ta thấy con gấu gần như hóa người, bị tiêm thuốc mê, muốn nhân lúc nó yếu để lấy mật. Chỉ không ngờ vẫn thất bại. Con gấu đã thắng. Khi suy nghĩ của tôi rối loạn, lại có tiếng vang lên từ bộ đàm. Vậy anh muốn ai còn sống? Lúc này, đồng nghiệp mới bước ra từ làn sương dày, xuất hiện trước mặt tôi. Tôi lập tức toát mồ hôi lạnh. Trong phút chốc, tôi cuối cùng hiểu ra, cũng hiểu hết mọi chuyện. Tại sao hiện trường hầm không thấy xác Lão Vương? Và câu hỏi anh ta đặt ra, nó có ý nghĩa gì?